新しい旅の準備はできていますか? Hôm nay là ngày đầu tiên trong hành trình đến với nước Nhật. Đất nước luôn xuất hiện trong suốt tuổi thơ của tôi qua từng trang sách. Tâm trạng lúc này vừa háo hức, vừa hồi hộp và cả lo lắng. Trong series này, mình sẽ chia sẻ những trải nghiệm thật nhất của gia đình mình tại Nhật. Có thích thú, có hoang mang, có mệt mỏi và cũng có cả hạnh phúc. Hãy cùng mình bắt đầu chuyến đi nhé! Bạn có thắc mắc tại sao lại là 22 ngày chứ không phải 3 tuần hay 1 tháng? Thật ra, đó là khung thời gian có giá vé tốt nhất mà mình tìm được. 900 đô Úc cho vé khứ hồi, bay thẳng từ Sydney đến Osaka. Bạn thấy giá vé này thế nào? Đây cũng là lần đầu tiên nhà mình thử nghiệm phương pháp One Bag Travel, đi du lịch với chỉ một ba lô. Vì mình nghe nói ở Nhật có rất nhiều cầu thang, nên việc đeo ba lô sẽ tiện hơn vali kéo rất nhiều. Để mình thử trước, rồi đến cuối hành trình sẽ chia sẻ kinh nghiệm cho bạn nhé. Chuyến bay khởi hành lúc 11 giờ sáng và hạ cánh khoảng 9 giờ tối. Gần 10 tiếng bay, may mà các con đã lớn, có thể tự chơi, tự đọc sách, không còn mè nheo như hồi nhỏ. Mình nghĩ khi con còn muốn đi cùng ba mẹ và khi mình vẫn còn sức để đồng hành thì đó chính là thời điểm vàng cho những chuyến du lịch gia đình. Nhật Bản ơi, chúng mình tới đây. 日本へようこそ. Với hộ chiếu Úc thì mình được miễn visa khi nhập cảnh Nhật Bản trong thời gian dưới 90 ngày. Nhưng bạn nên vào trang Visit Japan Web, tạo tài khoản, khai báo thông tin để được nhận QR code dùng khi qua hải quan cho nhanh. Mọi thứ vẫn suôn sẻ cho đến khi cần rút tiền để mua vé tàu. Vấn đề đầu tiên là không tìm ra cây ATM. Tỷ giá đổi tiền ở sân bay rất thấp, chỉ được 80 yên cho 1 đô Úc. Tụi mình đành đổi tạm 100 đô để mua vé tàu về trung tâm. Và lúc này thì vấn đề thứ hai xuất hiện. Lai tàu trực tiếp từ sân bay về Namba gặp sự cố. Chúng mình phải đổi chuyến khác và đi thêm một chuyến bus mới về được khách sạn. Thế là giữa đêm, 4 con người hoang mang, ngơ ngác trong một sân ga xa lạ với cái bụng đói meo. Đây là bữa ăn đầu tiên ở Osaka. Đông có cảm nghĩ gì? Một hành trình mới đến Nhật. Theo kế hoạch, cả nhà sẽ có một bữa tối Nhật thật ngon miệng sau chuyến bay dài. Nhưng cuối cùng, bữa ăn đầu tiên lại là Family Mart lúc 11 giờ đêm. Chúng mình vừa đói, vừa mệt, vừa buồn cười. Không ai còn sức cằn nhằn nữa, cứ thế ngồi ăn trên ghế chờ. Nhưng dù vậy, vẫn phải công nhận là đồ ăn ở cửa hàng tiện lợi của Nhật rất rẻ và ngon. Cơm này ngon không con? Một hộp này bao nhiêu tiền vậy con? Con biết không? Hộp này 6 đồng là... ngon hả? Con ăn thấy ngon không? Ngon hả? Rồi ăn đi. Nhầm ga, trễ tàu, chờ chuyến cuối. Tới 1 giờ rưỡi sáng, tụi mình vẫn còn trên taxi tìm đường về khách sạn. Và đây, lý do vì sao One Bag Travel lại hợp lý đến thế ở Nhật. Không phải lúc nào bạn cũng tìm được thang máy, và việc vác 4 cái vali lên trên những cầu thang như thế này khi cơ thể đã rã rời là ác mộng thật sự. Cuối cùng, chúng mình cũng đặt chân vào homestay lúc gần 2 giờ sáng. Giới thiệu nhanh về căn phòng của nhà mình, nhỏ gọn nhưng đầy đủ tiện nghi cơ bản, giá 172.000 yên một đêm vì nằm trong khu vực trung tâm của Namba. Lúc này, hạnh phúc lớn nhất là ngã lưng trên những chiếc giường êm ái này. Ngày đầu tiên không hoàn hảo nhưng đầy cảm xúc, và có lẽ chính sự lộn xộn, mệt mỏi ấy lại khiến hành trình trở nên đáng nhớ hơn. Vì mọi thứ không phải lúc nào cũng theo đúng kế hoạch, nhưng ta hãy học cách bình tĩnh, mỉm cười và bước tiếp dù là 2 giờ sáng ở Osaka. Oyasumi. Chào buổi sáng Osaka. Sáng nay dậy hơi trễ, bây giờ đã là 9 giờ 30, mọi người đang vội vã đi làm, còn nhà mình thì kiếm gì đó ăn sáng trước khi bắt đầu lịch trình. Tìm kiếm một hồi thì lại quay về với lựa chọn quốc dân, là cửa hàng tiện lợi.
Dù có than thở đi Nhật mà toàn ăn đồ siêu thị, nhưng các bạn nhỏ vẫn hăng hái chọn lựa và ăn ngon lành. Ngồi xuống ăn đi con. Vì vẫn còn ám ảnh với sự nhồi nhét của chuyến tàu đêm qua, nên sáng nay tụi mình quyết định đi taxi. Theo mình thấy thì trong những đoạn đường ngắn và đi nhóm từ 4 người trở lên thì taxi lại là lựa chọn hợp lý. Giá cả không quá chênh lệch với bus và train nhưng lại tiết kiệm được nhiều thời gian, giảm bớt chen lấn và giữ sức cho những hoạt động khác. Lần này mình đặt xe qua app Go Taxi và bị tính thêm 200 yên phí quốc tế, họ gọi là International Service Charge. Nên nếu không vội, bạn chỉ cần đứng vẫy taxi trên đường thì không bị tính phí này, hoặc có thể đặt xe bằng Uber. Ấn tượng đầu tiên là Osaka Castle nằm giữa một công viên hiện đại và xanh mát, như chứng nhân lịch sử cho sự phát triển của thành phố này và trở thành điểm giao thoa thú vị giữa quá khứ và hiện tại. Dù một số người cho rằng lâu đài này đã bị sửa chữa quá nhiều, không còn giữ được nét cổ kính như nhiều lâu đài khác, nhưng mình vẫn cảm nhận được hơi thở lịch sử qua những câu chuyện về chiến tranh, về quyền lực, ẩn sâu từng phiến đá, từng tháp pháo, tường thành nơi đây. Trong suốt chuyến đi này, mình sẽ còn ghé nhiều lâu đài khác nữa, nên nếu bạn muốn tìm hiểu về các lâu đài ở Nhật, nhớ ấn subscribe và theo dõi hành trình của mình. Còn bây giờ, cùng mình tham quan Osaka Castle nhé! Khi nhìn những bức tường đá khổng lồ với hàng ngàn khối đá lớn xếp chồng lên nhau từ hơn 400 năm trước, mới cảm nhận được trí tuệ và trình độ kỹ thuật đỉnh cao của người xưa. Không biết những người lao động lúc đó đã vất vả thế nào khi xây dựng công trình này. Đối diện cổng vào lâu đài là bức tượng đồng to lớn, oai nghiêm của Toyotomi Hideyoshi, vị chủ nhân đầu tiên của lâu đài. Cuộc đời ông cũng là một giai thoại thú vị, khiến các con đặc biệt nhớ về Osaka Castle. Từ con trai của một gia đình nông dân, bắt đầu với vai trò là người hầu và nhanh chóng thăng tiến nhờ tài năng và lòng trung thành, để cuối cùng trở thành một vị tướng thống nhất Nhật Bản và là người cho xây dựng lâu đài Osaka, một công trình lớn nhất thời kỳ đó. Và rồi lâu đài đã hiện ra trước mắt. Dù đã xem qua ảnh, nhưng mình vẫn không khỏi trầm trồ trước vẻ trầm mặc mà kiêu hãnh của một tòa kiến trúc 5 tầng sừng sững với mái ngói xanh độc đáo và họa tiết giác vàng nổi bật. Ngoài ra, con trai còn chia sẻ với mình một thông tin rất thú vị. Để biết không, là cái mái là bằng đồng á, cái màu của nó là màu nâu nâu cam, mà sau đó sau khi nhiều năm không khí cái sinh hóa thành màu xanh lá như vậy. Chứ không phải là đầu tiên là nó màu xanh. Mình lại liên tưởng đến con người chúng ta. Qua năm tháng, thời gian cũng phủ lên chúng ta một lớp trải nghiệm, một lớp thăng trầm để tạo nên từng cá thể mang vẻ đẹp riêng biệt mà bền vững nhất. Bên trong Osaka Castle giờ đây đã được trùng tu thành một bảo tàng hiện đại. Vé giấy ở đây được in khá đẹp, có thể giữ lại làm kỷ niệm. Nhưng mình không muốn xếp hàng chờ đợi nên đã chọn mua vé online. Người lớn 1.200 yên, còn trẻ em 600 yên. Quy định quay phim chụp hình ở đây cũng rất nghiêm ngặt và chi tiết. Một vài tầng có biển no photo, mà hai cậu nhỏ nhà mình thì nghiêm hơn cả bảo vệ. Vừa thấy bảng là nhắc mẹ cất máy ngay. Dù vậy, vẫn có những khu được phép quay, chỉ cần để ý một chút để vừa có hình kỷ niệm mà cũng không vi phạm nội quy ở đây. Nhìn bên ngoài, Osaka Castle có 5 tầng, nhưng bên trong thật ra được khéo léo chia thành 8 tầng. Mỗi tầng là một câu chuyện khác nhau về những chủ nhân đã từng sở hữu lâu đài này, quá trình xây dựng lâu đài, đời sống của người Nhật thời xưa. Đặc biệt, hai bạn nhỏ nhà mình bị cuốn hút bởi mô hình trận Summer War of Osaka. Cuộc chiến đã khép lại thời kỳ của Hideyoshi và đưa lâu đài vào tay Tokugawa. Thật ra, phần lớn tường thành mà ta thấy hôm nay được xây lại từ thời Tokugawa,
khoảng năm 1620, chứ không hoàn toàn là di tích gốc từ thời Hideyoshi. Đâu Mendinchon là cái nào con chỉ mẹ? Cái này Là Mendinchon. Còn phía ngoài là người ta đánh vô. 3.750 người. Mãi mê đắm mình trong không khí lịch sử của Nhật Bản thế kỷ 16, mình lên đến tầng cao nhất của lâu đài lúc nào không hay. Ngày xưa, nơi này là điểm quan sát chiến lược của các samurai, còn bây giờ lại trở thành nơi ngắm cảnh yên bình, thu hút nhiều khách tham quan. Từ đây, phóng tầm mắt ra ngoài tường thành, tôi cảm giác như mình có thể thấy được cả hành trình 400 năm lịch sử trôi qua dưới chân mình. Trên mái có hai tượng Shachihoko cao gần 1m6, phủ vàng lá 24 carat. Đây là một sinh vật thần thoại, đầu hổ, thân cá và có khả năng phun nước. Người Nhật tin rằng chúng có khả năng bảo vệ lâu đài khỏi hỏa hoạn. Nhưng theo mình thì điều khiến Osaka Castle thật sự tồn tại đến hôm nay không chỉ nhờ biểu tượng may mắn này, mà là nhờ tinh thần kiên cường của người Nhật, luôn luôn sẵn sàng dựng lại mọi thứ dù đã qua bao lần đổ nát. Kết thúc phần tham quan, nhà mình bắt đầu hành trình săn con dấu kỷ niệm, một hoạt động rất được nhiều du khách yêu thích khi đến Nhật. Ở đây, tụi mình tìm được 2 con dấu. Trên tầng cao nhất là con dấu của riêng lâu đài Osaka, còn dưới khu bảo tàng là con dấu của hệ thống 100 lâu đài nổi tiếng của Nhật, và Osaka là lâu đài thứ 54. Gacha, một hoạt động đặc trưng khác của Nhật Bản. 1, 2, 3. Mà quên, con thích màu gì nhất? Chắc màu cam đi. Ok, wish ha. Theo bạn, con trai sẽ được lâu đài màu gì? Câu trả lời mình để ở cuối video nhé. Xoay nữa. Yeah. Cứ tưởng Nhật vào mùa thu sẽ mát mẻ hơn, nhưng khoảng cuối tháng 9 đầu tháng 10, thời tiết vẫn còn rất nóng, đặc biệt là càng về trưa. Như lúc này, bên ngoài đang là 30 độ. Cả nhà đã thấm mệt nên quyết định sang tòa nhà mang phong cách phương Tây cổ, nằm ngay trong khuôn viên của lâu đài để ăn uống, nghỉ ngơi một tí. Nơi đây từng là trụ sở quân đội từ năm 1931, sau này mới được cải tạo thành khu mua sắm và quán cà phê. Bên trong có bán đồ lưu niệm, quán cà phê, một vài món ăn vặt và cả một bảo tàng về các nhân vật anime, manga. Nhưng lúc này du khách khá đông, mình không tìm được chỗ ngồi nên cả nhà lại lên đường. Nhưng trước đó cũng đã kịp ăn kỷ niệm một cây kem than tre trà xanh ở đây rồi. Ủa, cây kem này 750 không, souvenir. Tạm biệt Osaka Castle, điểm dừng chân đầu tiên trong hành trình Nhật Bản của tụi mình. Vì sức khỏe và cũng vì thiếu kinh nghiệm nên chuyến ghé thăm lần này mình chưa thực sự tìm hiểu sâu như mong muốn. Nhưng dù vậy, đây vẫn là một trải nghiệm đẹp và khó quên. Giờ thì tụi mình sẽ tìm một nơi nghỉ chân, thưởng thức chút gì đó ngọt ngào để tiếp tục hành trình khám phá Osaka. Đây là một quán cà phê bên ngoài lâu đài có từ năm 1976. Một tách matcha latte mát lạnh và chiếc bánh xinh xắn để các con được cảm nhận rằng mình thật sự đã ở Nhật rồi. Cả nhà ngồi ngắm dòng người qua lại, nói chuyện vu vơ về hành trình sắp tới. Mấy đứa nhỏ thì chỉ mong bữa ăn tiếp theo là Nhật thật, chứ không phải cửa hàng tiện lợi nữa. Và điểm dừng chân kế tiếp đương nhiên là signature của Nhật, sushi. Mình tìm quán ăn trên Google Maps và vẫn thấy khá tiện. Tiêu chí mình chọn là ở gần nơi mình đang đứng nhất và có vài trăm đến hơn 1.000 review từ 4 sao trở lên là vào thôi. Như quán này được đánh giá 4.3 sao và cả nhà vào thử thì thấy rất hài lòng. Giá cả hợp lý, đồ ăn tươi ngon và English friendly. Ngoài ra, trà xanh miễn phí tự pha tại bàn là một điểm mình rất thích ở các quán sushi băng chuyền tại Nhật. Nhìn chồng đĩa là đủ biết cả nhà đã tận hưởng bữa ăn đầu tiên ở Nhật như thế nào rồi. Và sau khi ăn rất nhiều quán băng chuyền trong chuyến đi này thì mình mới nhận ra đây là quán sushi băng chuyền ngon nhất trong suốt hành trình theo cảm nhận của riêng mình. Sau khi no bụng, cả nhà hăm hở tiến về Osaka Museum of History.
Và ngay bên ngoài bảo tàng lịch sử, tụi mình bắt gặp dấu tích của một kho hàng từ thế kỷ thứ 5. Đây là kiểu kho hàng có sàn cao trên các cột gỗ lớn để tránh ẩm ướt hoặc mục rỗng, phù hợp với môi trường cảng và giao thương ngày xưa. Hôm nay chỗ này đóng cửa nên không vào xem bên trong được. Nhưng mà không sao, vào bảo tàng lịch sử chắc sẽ còn nhiều thứ hay ho để tìm hiểu. Bảo tàng mở cửa vào năm 2003, tọa lạc trong một tòa nhà hiện đại cao tầng đối diện lâu đài Osaka và được kết nối trực tiếp với trung tâm phát thanh truyền hình NHK. Nhưng có vẻ tụi mình đã đến không đúng lúc. Hôm nay là ngày bảo tàng đóng cửa để sửa chữa. Vậy là đành kết thúc hành trình khám phá lịch sử của Osaka để trở về với trái tim đầy màu sắc của thành phố này, khu Nam Ba. Theo mình thì khi đến Nhật, thứ cần thiết nhất không phải là tiền, mà là một đôi chân khỏe. Tham quan, ăn uống, tìm đường, đổi tàu, tất cả đều đi bộ. Mới ngày thứ 2 thôi mà đôi chân sau 40 này đã muốn đình công rồi. Việc đi bộ từ 10.000 đến 15.000, thậm chí 20.000 bước mỗi ngày là hoàn toàn có thật. Nếu không có bọn trẻ kéo mẹ theo thì có lẽ mình đã không đi và chạm vào Nhật Bản được nhiều đến thế. Bây giờ là 7 giờ tối. Các bạn vẫn còn rất năng nổ, nhưng ba mẹ đã rất mệt rồi. Nam Ba, khu phố không bao giờ ngủ của Osaka. Ở đây, âm thanh của thành phố dường như không bao giờ tắt. Tiếng bước chân vội vàng, tiếng cười nói, tiếng nhạc phát ra từ những hàng quán san sát hai bên đường. Mỗi ngã rẽ đều dẫn đến một thế giới khác, tấp nập, nhộn nhịp và rực rỡ sắc màu. Mình cứ vừa đi vừa nhìn, không biết nên tập trung vào ánh đèn neon, mùi đồ nướng hay dòng người đi qua đi lại đông đúc đến chóng mặt. Bảng hiệu nào cũng đẹp, cũng rực rỡ, cũng mời gọi khách ghé vào. Sau một hồi phân vân, tụi mình quyết định bước vào một quán xiên nướng, món yêu thích của cả nhà. Lần đầu nhìn thấy kiểu ngồi ăn thế này, các con đã vô cùng thích thú. Quán còn cho order bằng điện thoại có tiếng Anh nên cũng thuận tiện cho khách nước ngoài. Nhưng khi nhìn hóa đơn, thấy dòng 1.760 yên thì mình lại hoang mang cực độ. Ý nghĩ đầu tiên là bị tourist trap rồi. May mà nhân viên kịp thời giải thích, đó là otoshi, phí mở bàn, thường thu ở các quán nhậu. Khi khách ngồi vào bàn, sẽ trả khoản phí này kèm theo một món khai vị nhỏ. Nghe xong, cảm giác bị trap biến mất, bữa ăn lại vui vẻ trở lại. Kinh nghiệm rút ra là nếu không uống bia rượu, nên chọn các chuỗi nhà hàng, quán mì hoặc sushi băng chuyền sẽ không bị tính phí này. Gấp mực ấy. Bữa ăn này cũng đã kết thúc ngày đầu tiên ở Nhật với đủ mọi cung bậc, từ háo hức, mệt mỏi đến bất ngờ và cả những bài học nhỏ về văn hóa địa phương. Vậy là hành trình 22 ngày khám phá nước Nhật đã thật sự bắt đầu. Hẹn gặp lại bạn trong tập sau. また近いうちにお会いしましょう。 Chúng ta sẽ cùng đến với công viên của những giấc mơ, nơi mà người lớn được quay về với tuổi thơ, còn trẻ con thì đang sống trong chính giấc mơ của mình. Hãy cùng chờ xem nhé. Rồi, mở nó đi. Rồi, Đông lắp thử đi coi. Em lắp coi nó màu gì vậy? Hồi sáng là mình muốn là màu cam đúng không? Hình như là mình cắm này lên đây. Ủa sao này không có pop vô? Được không? Có cần giúp không? Em gắn cái nắp lên. Xoay lại. Nhấn xuống. Rồi, được. Xong rồi. Nhấn mạnh vô. Sáng không? Xây xong rồi các bạn. Bây giờ mình được màu nào đây? Màu gì? 3, 2, 1. Màu hồng.